xin chào anh em nha. Thì hôm nay em sẽ lên cho mình một cái dòng máy hàng mini, siêu mini nhỏ gọn bên em nha, mà có thể dùng cho anh em đi từ trong gia đình cho tới công trình luôn nha. Đây, máy hàng chắc rồi MMA 200 chuyên hàng que 2 ly 5 liên tục, 3 ly 2 hỗ trợ cho mấy anh lên tới số lượng 30 đến 40 que luôn nha. Đặc biệt hơn với một con máy thiết kế cực kỳ nhỏ gọn mà lại có đồng hồ hiển thị đèn led nè, số dòng điện cho mình luôn, đi đầy đủ phụ kiện, dây hàng là 2,5 m, kẹp mắt cho mình là 1,5 m, bảo hành lâu dài cho mình luôn. Thôi, anh em mình còn chần chờ gì nữa ạ? Nếu có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi gì để lại comment dưới video cho em nha. Nhanh tay bấm vào giỏ hàng chốt đơn nào.